cầm lá này để chúng con cầm mà hoan nghênh Đức Giêsu là vua chúng con. Xin ban cho mọi người chúng con đây là tín hữu Chúa được theo người vào thành thánh Jerusalem vĩnh cửu, người hằng sống và hiền chiên muôn đời. Amen. Vạn thế con vua David, Chúa cùng nhân nhân danh Chúa mà đến. Vạn thế con vua David, Chúa cùng nhân nhân danh Chúa. Israel hãy mừng vui lên vì hôm nay Ngài đến thăm người. Nào mau ra trải áo dọn đường, tay giơ cao cành lá chúc tụng.